là tại sao không có nói quan niệm thân thể mà nói quan niệm thân thể nơi thân thể. Nếu chúng ta là một nhà khảo cứu thì chúng ta sẽ có khuynh hướng cho rằng cái đối tượng của sự khảo cứu nó là một cái đối tượng độc lập đối với nhận thức của ta, như là con vi trùng nó nằm dưới cái hiển vi của nhà khoa học, nó không có dính líu gì tới nhà khoa học, và người quán chiếu với đối tượng quán chiếu là hai cái thực thể riêng biệt. Đó là phương pháp của khoa học hay là phương pháp của nhận thức dân thường ở ngoài. Nhưng mà trong khi tu tập thì chúng ta phải học để mà vượt lên khỏi cái đường ranh giới nó chia cắt chủ thể quán chiếu và đối tượng quán chiếu. Chúng ta làm thế nào để chủ thể quán chiếu và đối tượng quán chiếu nó trở thành là một, và khi đó thì cái hiểu biết mới trở nên sâu sắc. Dù sao thì chúng ta cũng biết rằng cái đối tượng nghiên cứu của chúng ta nó có mang màu sắc của tâm thức nghiên cứu, tại vì không thể nào tách rời ra cái đối tượng quan chiếu với cái chủ thể quan chiếu được. Nhất là trong đạo Buộc luôn luôn nói rằng pháp tức là đối tượng của tâm, ngoài tâm không có pháp và ngoài pháp không có tâm. Và vì vậy cho nên người quán chiếu đi vào trong lòng đối tượng quán chiếu, và cái ranh giới giữa người quán chiếu và vật quán chiếu nó được lấy đi. Khoa học bây giờ họ cũng đã bắt đầu thấy được điều đó. Họ biết rằng cái chủ thể quán chiếu nó ảnh hưởng tới quán chiếu, cái đối tượng của sự quán chiếu. Không thể nào lấy cái tâm thức chủ quan ra khỏi cái đối tượng quán chiếu được. Cũng như là khi người ta rọi ánh sáng vào một cái đối tượng quán chiếu như là một cái điện tử, thì cái ánh sáng đó, nếu không có ánh sáng đó thì không có thể trông thấy được. Nhưng mà khi mà dọi ánh sáng vào thì ánh sáng nó sẽ làm biến hình, nó sẽ ảnh hưởng tới cái đối tượng đó. Tại vì cái ánh sáng này cũng là một cái nguồn năng lượng, mà khi nguồn năng lượng đó nó chiếu vào một cái đối tượng nào, nó ôm ấp một cái đối tượng nào, thì đối tượng đó nó sẽ thay đổi. Thì cái nhận thức của chúng ta cũng vậy, nhận thức ta cũng là một nguồn năng lượng. Khi mà ta ôm ấp hay là quán chiếu một đối tượng nào thì đối tượng đó nó cũng sẽ thay đổi. Đó là cái liên hệ giữa chủ thể và đối tượng. Cho nên khoa học bây giờ, khoa học vật lý nguyên tử bây giờ cũng có khuyên ta là muốn thấu hiểu được cái bản chất của một điện tử thì mình phải học làm một kẻ tham dự, mà đừng có khư khư giữ cái vai trò một người quan sát. Họ dùng danh từ là the participant và the observer. Nếu mình làm một observer đứng ngoài thì không bao giờ mình hiểu được. Mình phải tập làm một participant, tức là mình phải tham dự vào đó, mình phải làm một với cái đó. Cũng như trong tiếng Pháp mình có cái động từ comprendre. Comprendre là hiểu, mà chữ comprendre nó gồm có cái tiền từ com
COM, và cái động từ comprehend, tức là cầm lên. Hiểu một vật gì tức là cầm vật ấy lên và đồng nhất mình với cái vật đó. Đó là cái ý nghĩa của chữ com, cái tiền từ com, comprendre, tức là hiểu. Đó, ví dụ như là mình muốn hiểu sự chỉ của mình thì mình phải đặt mình vào trong con người của sự chỉ của mình. Mình phải thấy những cái tâm hành, những cái lo lắng, những cái buồn khổ, những cái hy vọng, những cái hạnh phúc của sự chỉ của mình. Mình đặt mình vào trong xương thịt với sự chỉ của mình, là một với sự chỉ của mình, thì mình bắt đầu hiểu được. Còn nếu mình vẫn là một quan sát viên ở ngoài thì không thể nào mình hiểu được người kia. Cho nên ở bên Ấn Độ, họ thường có cái ví dụ như thế này, là một hạt muối kia đứng ở trên bờ biển và thao thức muốn biết rằng nước biển nó mặn tới mức nào. Thì người ta mới nói, hạt muối, nếu mà mày muốn biết nước biển mặn như thế nào thì chỉ có cách là mày nhảy xuống dưới biển và mày hòa với biển, và lúc đó cái hiểu biết của mày về cái độ mặn của muối ấy, nó sẽ toàn vẹn, nó sẽ tuyệt hảo. Đó là cái cách người ta giải thích tại sao muốn hiểu một cái gì thì mình phải tham dự vào cái đó, mình trở thành một với cái đó thì cái hiểu mới có thể gọi là sâu sắc được. Còn không thì cái thấy cái hiểu nó vẫn còn có tính cách phân biệt và kỳ thị. Nói về phương diện chính trị và văn hóa cũng như vậy. Nếu có những cái cuộc xung đột, tranh chấp thì thường thường mỗi bên đều tự cho mình là đúng và bên kia là sai. Và nếu hai bên ngồi vào bàn hội nghị mà có người giúp cho hai bên hiểu được nhau, thì tự nhiên hai bên sẽ có thể hiểu được những cái khổ đau, những khó khăn của nhau và đi tới một cái hiệp ước sống chung và hòa bình một cách dễ dàng hơn. Hai anh em hay là hai vợ chồng giận nhau, chống nhau, buồn nhau, làm cho nhau khổ, là tại vì người này nghĩ rằng người kia hoàn toàn là khác biệt với mình. Nhưng mà nếu tìm cách để đặt mình vào trong vị trí của người kia và thấy được tất cả những khổ đau, những thao thức, những lo lắng, những khó khăn của người kia, thì tự nhiên mình hiểu thì tự nhiên mình có thể chấp nhận được, và chấp nhận được thì mình có thể đi tới cái sự tha thứ, chung sống hòa bình an lạc với nhau như thường. Cho nên không phải là chỉ trong cái lĩnh vực quán chiếu thiền tập mà chúng ta phải xóa bỏ cái ranh giới giữa chủ thể và đối tượng, mà chính ngay trong cái sự sống hàng ngày, nếu chúng ta muốn đạt tới cái kết quả hiểu và thương thì chúng ta cũng phải tập xóa bỏ cái ranh giới giữa chủ thể và đối tượng. Vì vậy cho nên quán niệm thân thể nơi thân thể nghĩa là quán niệm thân thể như thế nào để mình hòa nhập nơi thân thể, mình trở thành một với thân thể, và cái ranh giới giữa người quán chiếu và đối tượng quán chiếu là thân thể nó không còn nữa, thì mới thành công được.